chúng tôi rất là hoan nghênh việc ứng dụng bơm năng lượng mặt trời thử nghiệm trên địa bàn tỉnh Bến Tre trong thời gian vừa qua. Đây là công nghệ mới của Vinfast ở thể hiện nhiều ưu điểm. Thứ nhất là mình chuyển hóa cái năng lượng mặt trời thành cái điện năng cho các cái máy bơm, giúp cho giảm chi phí, giúp cho việc sử dụng của người dân, giảm sự phụ thuộc vào cái điện quốc gia. Có những thời điểm mặc dù là điện cúp nhưng mà người dân có nước để sử dụng được liên tục, là sinh hoạt hoàn toàn ngày người dân được ổn định, cải thiện chất lượng cuộc sống của người dân. Thứ hai là trong vấn đề truyền thông thì nó sẽ truyền thông trực quan về cái công nghệ mới thân thiện với môi trường, giúp cho người dân nâng cao nhận thức trong cái việc mà có với biến đổi khí hậu, ứng dụng và thử nghiệm năng lượng mặt trời tại các nhà máy nông thôn trên địa bàn tỉnh thời gian vừa qua mang lại hiệu quả rất là tốt, thiết thực và thân thiện với môi trường. Là dự án đã tiếp thêm nguồn lực cho các nhà nước tạo điều kiện để đầu tư nâng cấp hệ thống mở rộng số hộ đóng gói, giúp cho hoạt động của doanh nghiệp ngày càng vững mạnh, tạo một số hộ đóng gói của người dân ngày nâng cao, giúp cho hiệu quả của hoạt động các doanh nghiệp cấp nước đạt hiệu quả cao. Thứ hai là doanh nghiệp dự án đã giúp doanh nghiệp tiếp cận công nghệ mới, thích ứng biến đổi khí hậu, từ đó tạo cho doanh nghiệp có ý thức về bảo hộ về môi trường, sử dụng năng lượng sạch xanh trong hoạt động. Dự án có cách tiếp cận trên kết quả đầu ra. Đây là cách tiếp cận mới và sáng tạo. Thứ nhất là cách tiếp cận từ đầu ra đã đạt hiệu quả dự án lên hàng đầu. Doanh nghiệp hỗ trợ căn cứ vào kết quả đầu ra là số hộ đó. Việc thứ hai là nó là tạo quy định tối đa những sản phẩm bên có liên quan, tăng hiệu quả, gia tăng số hộ thuận lợi. Bên cạnh đó thì có một số cái khó khăn, thách thức, trở ngại đối với một số doanh nghiệp, chỉ là các doanh nghiệp nhỏ. Để thứ nhất là chi phí đối với doanh nghiệp trong cái đầu tư nâng cấp mở rộng tuyến tàu nhìn chung thì khá lớn. Đối với các doanh nghiệp lớn thì có cái điều kiện thì dễ thực hiện, tuy nhiên đối với các doanh nghiệp nhỏ thì khó khăn, thì chi phí mà để đầu tư nâng cấp mở rộng thì nó quá lớn, do vậy khó khăn trở ngại không đủ kinh phí. Để đối với khó khăn thứ hai là thời gian giải ngân kéo dài, gây khó khăn cho doanh nghiệp về chi phí. Để đạt được 100% số hộ và phải được ra sau 6 tháng mới giải ngân cho một sự nghiệp nhỏ khó khăn trở ngại. Dự án trên tạo điều kiện cho những các doanh nghiệp nhỏ có cái điều kiện tiếp xúc với dự án và tạo điều kiện thuận lợi cho dự án triển khai hiệu quả. Cụ thể là đề nghị tăng hỗ trợ cho doanh nghiệp trong cái đầu tư nâng cấp mở rộng tuyến ống và rút ngắn cái thời gian giải ngân cho doanh nghiệp, rút ngắn thời gian trả dự án để doanh nghiệp có được chi phí để hoạt động. Cái thứ hai là trên địa bàn tỉnh thì dự án đã tạo điều kiện cho trung tâm nước sạch và sử dụng nước thô của tỉnh tham gia cùng dự án ngay từ đầu để có những cái đóng góp, những cái giai đoạn là khảo sát hoặc là đánh giá hiệu quả dự án nó đạt được hiệu quả cao. Mục tiêu đến năm 2020 sử dụng nước sạch thì các cái giải pháp đặt ra là thứ nhất là đa số điều chỉnh các quy hoạch thủy lợi, quy hoạch cấp nước để có cái kế hoạch đầu tư các cái công trình thủy lợi, tạo các cái nguồn ngọt giúp cho các cái công trình nông thôn có cái chất lượng nước
hay là huy động nhiều nguồn lực đầu tư cho các nước, trọng tâm là đẩy mạnh cái xã hội hóa trong nước thông qua các cái cơ chế chính sách đại biểu thuế suất đất đai cho các doanh nghiệp. Vấn đề thứ ba là đẩy mạnh